Vì thời gian gấp gáp, sau khi Ẩn Nhi bước vào, người phụ trách hôn lễ lập tức vây quanh cô. Đến cởi đồ cũng không cần tự tay làm. Sau đó thay váy cưới, làm tóc, đến trưa 12 giờ. Ẩn Nhi đứng trước cổng đại sảnh. Lắng nghe tiếng MC bên trong vang lên, hai cánh cửa bên mở ra, ánh sáng trắng rọi lên người Ẩn Nhi. Khúc nhạc hôn lễ vang lên. Ẩn Nhi khoác váy cưới trắng tinh bước vào. Vừa đi được vài bước, Doãn Lệ nắm lấy tay cô, dẫn cô đến trước vòm hoa hồng. Bạch Tuấn tiến lên đón lấy cô, giữa ánh mắt mọi người. Hai người nắm tay cùng bước lên lễ đài. Hôn lễ diễn ra suôn sẻ. Ẩn Nhi chỉ thấy váy cưới quá cầu kỳ, lúc cưới cũng rất dài. Chỉ mong kết thúc thật nhanh. Trong khi đó, Bạch Tuấn bên kia thì luôn xúc động, lúc đeo nhẫn cho Ẩn Nhi. Ngón tay gầy guộc của anh ấy còn đang run rẩy. Sau khi hoàn tất nghi thức, Ẩn Nhi lại thay một bộ sườn xám đỏ. Tóc vừa uốn lên lại xõa xuống. Đuôi tóc hơi xoăn, đeo vòng cổ ngọc trai, cả người toát lên vẻ dịu dàng thanh nhã, ung dung đoan trang. Ngày hôm nay, nhân vật chính nghiêng nước nghiêng thành ấy không chỉ có giới chính thương kinh thành, mà cả những nhân vật lớn trong quân đội cũng đến, còn có cả khách mời từ nơi khác và nước ngoài. Thậm chí có cả hoàng tử và công chúa nước ngoài, tổng thống các nước và đệ nhất phu nhân. Tiệc rượu gồm 200 bàn. Bạch Tuấn cùng Ẩn Nhi đi mời rượu suốt 2 tiếng mới xong. Đến cuối cùng, anh cảm giác dạ dày sắp nổ tung. Ẩn Nhi uống một ly rượu, vừa đặt ly xuống đã bắt đầu ra lệnh cho Bạch Tuấn. Báo cho mọi người, tiểu thư nhà tôi xưa nay chưa từng chịu ấm ức, huống chi Bạch Tuấn giờ đã là chồng cô. Chăm sóc cô ấy là trách nhiệm của anh. Bạch Tuấn mỉm cười bế cô lên. Lúc này cô đang mang đôi giày cao gót màu đỏ. Gót giày rất mảnh, ước chừng cao 7 cm, đi lại lâu như vậy cũng đến lúc mệt rồi. Bạch Tuấn bế cô đi về bàn chính. Ngồi cùng bàn với họ đều là những người vừa đi mời rượu cùng. Vừa nãy Bạch Tuấn luôn giúp Ẩn Nhi chắn rượu. Anh đã uống không ít, dù da trắng lạnh, giờ mặt cũng ửng hồng. Vừa ngồi xuống, các phù rể lại tiếp tục ép rượu Bạch Tuấn. Ẩn Nhi thấy đói bụng, liền cầm đũa lên ăn luôn. Hôm nay là ngày vui của tiểu thư Ẩn, không uống lấy một giọt thì đâu có được. Tư Đồ rót cho Ẩn Nhi một ly rượu. Bạc Tuyết, bây giờ cô không thể tiếp tục chắn rượu thay anh ấy nữa đâu. Cô nhìn xem, mặt đỏ cả rồi kìa. Tử lượng của Bạch Tuấn rất khá, mỗi lần đi chơi rất hiếm khi thấy mặt anh đỏ lên. Trưa nay đúng là uống không ít. Vợ tôi muốn uống thì uống, không muốn uống thì tôi uống thay. Bạch Tuấn nhìn sang Ẩn Nhi. Ẩn Nhi nhận lấy ly rượu, uống xong liền đặt xuống. Suốt quá trình không nói một lời. Đại tiểu thư nhà họ Ẩn vẫn hào sảng như xưa. Tư Đồ bật cười. Bạch Tuấn ghé sát vào mặt cô. Vợ ơi, anh mệt lắm rồi cũng rất đói. Chỉ muốn ăn xong rồi đi nghỉ, em muốn sao thì cứ làm vậy. Ẩn Nhi chẳng buồn để ý đến anh. Ít nhất thì việc liên hôn, cô đã hoàn thành được một nửa. Cuộc hôn nhân này đã thành. Còn cuộc sống sau hôn nhân, sẽ do chính cô nắm lấy. Cô không quản Bạch Tuấn, tốt nhất Bạch Tuấn cũng đừng quản cô. Còn mấy lời đe dọa trước mặt Lâm Nguyệt Nguyệt, chẳng qua chỉ là để hù dọa người ta. Bạch Tuấn bây giờ đã thay đổi, muốn làm gì thì làm. Vợ cũng chẳng quản anh nữa, vậy cuộc hôn nhân này còn có ý nghĩa gì? Ẩn Nhi khi nãy còn dịu dàng nũng nịu đòi anh bế. Hừ, phụ nữ mà. Ẩn Nhi ăn xong, đưa phong bao đỏ, chuẩn bị sẵn cho Thời Tự và Âm Miểu Miểu, rồi đứng dậy. Cô nhẹ nhàng vỗ vai Bạch Tuấn một cái. Từ từ mà uống nhé, chồng ơi, em về phòng ngủ một lát, mệt quá rồi. Đôi giày cao gót này cô không muốn mang thêm một phút giây nào nữa. Bạch Tuấn không ngờ tới. Ẩn Nhi lần đầu gọi anh là chồng. Lại là trong hoàn cảnh như thế này. Anh theo bản năng nắm lấy cổ tay cô. Môi mang mùi rượu. Nhẹ nhàng hôn lên mu bàn tay trắng nõn. Vợ à, đi đi nhé. Ẩn Nhi rút tay lại rồi ngửi một cái. Mùi gì mà khó chịu vậy? Bạch Tuấn à, đêm động phòng hoa trúc này, anh sẽ không say bí tỉ luôn đấy chứ. Nếu vậy thì, thật tốt quá, đỡ phải phiền phức nhiều chuyện. Ẩn Nhi mệt lắm rồi. Về đến phòng khách sạn, cô cởi giày, cởi đồ, ngả người xuống chiếc giường trắng tinh rồi ngủ thiếp đi. Không biết đã trôi qua bao lâu, cửa phòng khách sạn bị mở ra, một người đàn ông nồng nặc mùi rượu bước vào. Anh ta đi vào nhà vệ sinh trước, sau đó loạng choạng bước về phía giường. Vừa đi vừa cởi đồ. Bộ vest đen, áo sơ mi trắng và lễ phục đỏ. Vứt lộn xộn trên sàn. Bạch Tuấn nặng nề ngã lên giường. Ôm chặt lấy cái bọc đang nổi lên dưới chăn. Cọ cọ đầu vợ.
mơ màng hôn nhẹ lên tóc Ẩn Nhi. Hôn thật lâu một cái. Rồi mãn nguyện ngủ thiếp đi. Trong mơ, Ẩn Nhi gặp phải quái vật ăn thịt người, cô hoảng loạn bỏ chạy, nhưng chạy mãi vẫn không nhanh được, bỗng nhiên một tảng đá lớn từ trên trời rơi xuống đè tới. Ẩn Nhi giật mình tỉnh giấc, sau đầu vang lên tiếng thở nặng mùi rượu. Vừa dày vừa nặng. Một cánh tay trần rơi lên eo cô qua lớp chăn. Một chân trần khác đè lên chân cô. Ẩn Nhi chửi một tiếng, đẩy cánh tay của anh ta ra, đá văng chân Bạch Tuấn. Cô chui ra khỏi chăn, đắp nhẹ chăn lại cho Bạch Tuấn rồi xuống giường. Vì có rất nhiều khách từ xa đến, nên sau tiệc cưới buổi trưa, họ vẫn chưa rời đi ngay. Buổi tối vẫn còn tiệc rượu. Ẩn Nhi mặc một chiếc váy đỏ, xuất hiện rực rỡ và yêu kiều trong sảnh tiệc, khiến không ít người ngoái nhìn. Ẩn Nhi một mình ngồi xuống bàn chính. Vừa ăn vừa nhẹ nhàng trò chuyện với bạn bè, vừa dùng bữa. Tôi hỏi, Bạch Tuấn đâu? Nhìn trước nhìn sau không thấy, say chưa tỉnh à? Bao người mà chị phản ứng thản nhiên thật đấy. Tôi ghé sát mặt cô. Nếu anh ấy cứ ngủ mãi, thì đêm tân hôn làm sao đây? Bỏ chị một bên. Vậy chẳng phải quá đáng sao? Bạch Tuấn trưa nay uống quá nhiều, không tỉnh nổi cũng là điều dễ hiểu. Ẩn Nhi nhã nhặn nhấp một ngụm vang trắng. Chân mày khẽ nhướng. Cậu thấy tôi giống đang để tâm sao? Chị là chị không để tâm. Tôi hỏi cậu, nếu anh ấy tỉnh dậy rồi phát hiện đêm tân hôn, mình ngủ mê mệt suốt, chẳng phải sẽ phải bù lại 3 ngày 3 đêm sao? 3 ngày 3 đêm đấy, nửa đêm khuya khoắt, thì vừa nói vừa hát vang. Anh ta dám chắc sẽ không để xảy ra chuyện phóng túng như thế. Thì túm lấy cánh tay nhỏ nhắn của Ẩn Nhi. Tay không địch nổi chân. Cậu với anh khác biệt hình thể quá lớn, thể lực cũng khó nói đấy. Cậu còn là bạn tôi không? Ẩn Nhi nhàn nhạt hỏi. Có chứ. Quan tâm đến đời sống hôn nhân của cậu đấy. Ẩn Nhi tức giận. Cậu vẫn nên lo cho bản thân mình thì hơn. Bị mấy người đàn ông theo đuổi cùng lúc. Tiểu tự, cậu định mở hậu cung à? Cho dù tôi kết hôn với họ cùng lúc, nhưng không đăng ký thì cũng chẳng phạm pháp. Chỉ là không đạo đức thôi. Nói thật nhé. Thì vuốt tóc một cái. Tôi chưa đồng ý với ai cả. Hải hậu à, cẩn thận không lại lật thuyền ấy. Các chị em à, họ chỉ đang theo đuổi tôi thôi. Tôi là nữ thần của họ, chứ không phải bạn gái. Lật thuyền gì chứ? Châm ngôn sống của thì là hưởng lạc kịp lúc. Tình ái chẳng qua là gia vị cho cuộc sống. Chơi chơi thì được, nhưng đừng dính vào tình cảm. Bên này Ẩn Nhi vừa ăn vừa trò chuyện, bên kia bác Phụng ghé tai vợ thì thầm. Con trai mình uống nhiều quá, tối không dậy ăn tối luôn, đêm nay còn đêm tân hôn được không? Bác Mẫu nhéo một cái vào đùi ông. Ông lo cái gì lắm thế, vợ chồng son thì lúc nào chả là đêm tân hôn. Tôi nói này, đầu óc mấy ông đàn ông chỉ toàn mấy chuyện đó à? Bác Phụng xoa đùi, cười trừ, vợ à, em nói thế là không đúng đâu, anh sợ con trai không thể hiện tốt trong đêm tân hôn, khiến con gái nhà người ta tủi thân, lỡ mai mốt người ta không cần nó nữa thì sao? Con trai ông mặt dày thế cơ mà, bám dai như keo dính chặt rồi ai đẩy cũng không đi nổi. Bác Mẫu liếc mắt khinh thường, không ra dáng trưởng bối gì cả, ông bớt dạy con trai theo gương xấu của ông đi. Sao lại là gương xấu? Anh thương vợ biết bao, toàn thể hiện bằng hành động luôn ấy. Con trai thấy từ nhỏ, chẳng lẽ không học được chút nào, 10 lần thì cũng phải giống được 9 chứ. Lý ra thì, tiệc tối xong là ai về nhà nấy rồi. Nhưng Bạch Tuấn vẫn chưa tỉnh, Ẩn Nhi quay lại phòng khách sạn. Bật đèn lên, trước khi anh rời đi, chăn đắp trên người Bạch Tuấn đã bị đẩy sang một bên. Anh ta trên người chỉ mặc một chiếc quần boxer đen, tay chân dài dang rộng nằm nghiêng. Bạch Tuấn sau khi uống rượu là ngủ luôn, không tắm, người toàn mùi rượu nồng nặc. Ẩn Nhi nhăn mũi bịt mũi lại đầy ghét bỏ. Bạch Tuấn, anh cứ ngủ đi, tôi thề sẽ không nhớ anh, đêm tân hôn thì mộng mơ trong giấc ngủ luôn nhé. Ẩn Nhi lấy ra một cây bút, vẽ một cái mũi heo lên mặt Bạch Tuấn, thêm quầng thâm và bộ râu rậm. Sau đó chụp một tấm hình làm kỷ niệm, đêm tân hôn, Bạch Tuấn ngủ say như heo, sau này cô có thể dùng chuyện này để trêu anh cả đời. Không đăng lên mạng xã hội, coi như đại tiểu thư nhà họ Ẩn còn có lòng tốt. Ẩn Nhi phẩy tay áo rời đi đầy khí phách. Trong phòng lại trở về tăm tối tĩnh lặng, người nằm trên giường khẽ động đậy, lăn người một cái rồi tiếp tục ngủ say. Thời gian trôi đi, trời dần dần hửng sáng. Bạch Tuấn vẫn đang say ngủ trong mộng, trong mơ anh và Ẩn Nhi như trở về thời cổ đại, cô mặc hỷ phục đỏ thẫm,
Hôn lễ được tổ chức vào ban đêm. Trong mơ, họ cùng bái thiên địa, bái phụ mẫu hai bên, phu thê giao bái. Rồi, hết, sao lại không có màn động phòng? Ngay cả trong mơ cũng không có động phòng sao? Anh muốn vào động phòng. Tôi muốn động phòng cơ mà, Bạch Tuấn hét toáng lên trong mơ, tự làm mình tỉnh giấc. Bạch Tuấn đưa tay sờ bên giường, không thấy thân hình mềm mại trong mơ, đầu anh vẫn hơi choáng trong cơn ngà ngà say, anh hất mạnh chân ra. Ngã người úp mặt xuống giường, Ẩn Nhi đâu không thấy. Bạch Tuấn tỉnh táo hơn một chút, anh bật đèn, trên mặt vẫn còn nguyên hình vẽ đầu heo. Vợ tôi đâu rồi? Bạch Tuấn nhặt điện thoại lên, nhìn thời gian và ngày trên màn hình. Cả người anh đều sững sờ, ngày 9 tháng 7, lúc 5 giờ sáng. Anh ấy thật sự ngủ lâu đến thế sao? Bạch Tuấn nhặt bộ đồ dưới đất lên ngửi thử. Mùi rượu nồng nặc xộc vào mũi, anh nhăn mặt ném đồ đi. Người anh cũng toàn mùi rượu. Bạch Tuấn lao vào phòng tắm, mở vòi sen. Tiếng nước chảy róc rách vang lên. Bạch Tuấn thong thả lùi lại phía sau, nghiêng mặt nhìn chằm chằm vào gương. Trên gương mặt anh Tuấn của anh là hình vẽ mũi heo và mắt heo bằng bút đen. Dám đùa giỡn trên đầu Thái Tuế ngoài cô ấy ra, không còn ai khác, cô ấy còn có tâm trạng vẽ mặt anh thành đầu heo, mà lại không gọi anh dậy trong đêm tân hôn. Ngoài đời không có, trong mơ cũng chẳng có. Bạch Tuấn vội vàng tắm rửa sạch sẽ, khuôn mặt cũng được rửa sạch bong kin kít. Thay đồ do khách sạn chuẩn bị sẵn, cầm theo điện thoại rời khỏi phòng. Bạch Tuấn ngồi trong xe, tay phải siết chặt điện thoại, như thể muốn bóp nát nó. Mất mặt thật rồi. Mất mặt đến không còn gì để nói, đêm tân hôn của anh Bạch Tuấn lại trôi qua một mình. Còn ngủ mê mệt suốt cả đêm, còn bị Ẩn Nhi vẽ mặt thành đầu heo. Lúc hơn 5 giờ sáng, đường phố vắng xe. Bạch Tuấn gần như lái xe vùn vụt, lao về ngôi nhà mới của anh và Ẩn Nhi. Chỉ cần có vợ bên cạnh, nơi đó là thiên đường của anh. Bạch Tuấn về đến nhà mới gần 6 giờ sáng, biệt thự yên ắng vô cùng, đến cả người làm cũng chưa thức dậy. Bạch Tuấn lao thẳng lên phòng ngủ tầng 2, trên đường đi lướt qua những chữ hỉ đỏ thẫm. Mấy đồ trang trí đó như đang cười nhạo anh. Đêm tân hôn lại ngủ mê không biết gì, để vợ phải một mình cô đơn trong căn phòng tân hôn. Bạch Tuấn vội vã đẩy cửa phòng ngủ ra. Chiếc giường cưới đỏ trong phòng vẫn giữ nguyên trạng thái lúc sáng anh rời đi. Tấm ga trải giường thêu sớm sinh quý tử, không hề có dấu vết động vào. Hừ, Ẩn Nhi thế mà lại không ở đây. Bạch Tuấn không nhịn nổi nữa, vừa đi ra ngoài vừa gọi điện thoại. Chuông cứ vang mãi, mà Ẩn Nhi vẫn không bắt máy. Bạch Tuấn định gọi cho bố mẹ vợ. Nhưng nếu các trưởng bối biết đêm tân hôn, anh lại không ở bên Ẩn Nhi, họ sẽ nghĩ gì về anh? Bạch Tuấn nghiến răng tìm kiếm. Nhất định phải tìm được Ẩn Nhi. Bầu trời sáng rực từ lúc nào không hay. Ẩn Nhi ngủ một giấc thật ngủ đến mức bị tiếng động lớn ngoài cửa đánh thức. Cô chậm rãi ngồi dậy, đối mặt với Bạch Tuấn đang tức đến nghiến răng nghiến lợi. So với vẻ thảnh thơi nhàn nhã của Ẩn Nhi, khuôn mặt tuấn tú của Bạch Tuấn cau có đầy tức giận. Toàn thân anh toát lên một khí thế. Tôi đang rất tức giận, đừng ai chọc tôi. Ôi chao, thiếu gia nhà chúng ta cuối cùng cũng tỉnh rồi kìa. Không lẽ cậu còn muốn Bạch Tuấn nhà tôi lao vào? Chính ông chồng của cậu lại ngủ gục trong đêm tân hôn. Em không thể gọi anh dậy sao? Tạt nước lạnh lên người anh cũng được mà. Da anh dày, thịt anh không sợ đâu. Tại sao không gọi anh dậy? Bạch Tuấn cúi người đè cô vào đầu giường trắng sữa. Gương mặt tuấn tú áp sát sống mũi cao thẳng, khẽ khàng cọ nhẹ lên chóp mũi cô. Hơi thở phả ra khe khẽ. Ẩn Nhi, bình thường em đối với anh thô bạo thế kia, sao tối qua lại để yên cho anh ngủ? Em cứ thế mặc kệ anh ngủ mê mệt, không phải xem anh là kẻ thù sao? Không phải em ghét anh sao? Chuyện lớn như động phòng hoa trúc mà cũng bỏ lỡ. Vậy mà em không đấm đá anh cho tỉnh, không hắt nước lạnh cho anh tỉnh dậy, không ép anh khởi động lại. Cứ thế để anh ngủ ngây ngô. Ngủ liền 10 mấy tiếng đồng hồ, anh đúng là đồ ngốc. Đến cả tiệc cưới của mình cũng bỏ lỡ, không thấy tức sao? Em từng nói sẽ không quản anh muốn ngủ bao lâu thì cứ việc. Ẩn Nhi mỉm cười dịu dàng, đẩy anh ra trong lúc anh đang tức giận. Bạch Tuấn ngửi thấy mùi hương nhẹ nhẹ trên tay cô, lập tức nắm lấy. Em dựa vào đâu mà không quản anh? Em nhất định phải quản anh là chồng em cơ mà, em là vợ anh đấy nhé. Ẩn Nhi phản ứng rất thản nhiên. Mặt rửa sạch rồi đấy hả? Anh còn dám nhắc chuyện đó? Bạch Tuấn càng giận hơn, không chỉ giận Ẩn Nhi,
mà còn giận chính mình vì đã uống quá nhiều. Uống đến mụ người, đến mức để Ẩn Nhi vẽ lên mặt mà không hề hay biết. Từ khi còn tuổi thiếu niên, Bạch Tuấn đã biết, cả đời này, Ẩn Nhi sẽ luôn bắt nạt anh, lên mặt với anh, xem anh như người hầu. Anh cũng chẳng có ý kiến gì, cưng chiều vợ mà. Đàn ông thì phải thế, nhưng đây là đêm tân hôn của anh cơ mà. Bạch Tuấn sốt ruột hôn một cái, lên mặt Ẩn Nhi rồi hấp tấp bắt đầu cởi đồ. Cười nói với vợ, em đừng dậy vội, giờ anh sẽ bù lại đêm tân hôn cho em. Ẩn Nhi tựa lưng vào đầu giường, chăn mỏng phủ ngang eo, phần thân trên để lộ, chỉ mặc một chiếc váy 2 dây ren trắng mỏng manh. Mái tóc đen mềm mại xõa nhẹ trên vai, vừa khéo che đi hai bên ngực, càng khiến làn da trước ngực trắng nõn nổi bật. Bạch Tuấn cởi áo xong thì cúi xuống nhặt thắt lưng, khóa thắt lưng bằng kim loại được mở ra, Ẩn Nhi xuống giường từ phía bên kia. Bạch Tuấn ngơ ngác nhìn cô. Em định ở bên cửa sổ à? Vợ à, lần đầu tiên của em đấy, em chắc chắn là không thấy phiền à? Nhưng Ẩn Nhi sẽ đau đấy. Lần đầu đã muốn thử tư thế khó cạnh cửa sổ, cô ấy còn bảo mình là kiểu lạnh nhạt nữa cơ. Cửa sổ cái đầu anh ấy, giờ mấy giờ rồi mà còn đòi động phòng. Ẩn Nhi kéo rèm ra, để ánh nắng ngoài trời rọi vào. Mặt trời đã lên cao, mùa hè mà, nắng bao giờ chẳng sớm, mới hơn 8 giờ mà tia UV đã gay gắt. Nướng cả mặt đất luôn rồi, nóng thì nóng, anh mặc kệ. Anh vẫn phải làm. Bạch Tuấn cởi luôn quần dài, trên người chỉ còn lại mỗi chiếc quần boxer. Ẩn Nhi lướt mắt nhìn anh một cái. Còn thay đồ nữa chứ? Ngay cả quần cũng đổi rồi, trông có vẻ rất tự tin vào năng lực đấy nhỉ. Bạch Tuấn bắt gặp ánh mắt cô, liền siết cơ bụng lại. Vợ à, muốn lại đây sờ thử không? Không, cảm ơn. Cơ bụng của anh đây. Còn không bằng mấy chàng người 18-19 tuổi ở câu lạc bộ kia à? Thân hình của họ làm sao bằng anh được? Bạch Tuấn vòng qua cuối giường, tiến thẳng về phía cô. Ẩn Nhi chau mày nhìn anh từ đầu đến chân. Anh đừng có lẳng lơ như vậy được không? Nhìn anh bây giờ, không giống một tổng tài bá đạo từng khuấy đảo thương trường. Cũng chẳng giống báo đen hay sư tử đồng cỏ, giống một con mèo hoang đang động dục thì có, còn bày ra đủ kiểu quyến rũ cầu bạn tình. Nói thật nhé, cơ thể của Bạch Tuấn đúng là đẹp thật. Thân hình cao ráo thẳng tắp, cơ ngực rộng và rắn chắc, không phồng to lố bịch như dân thể hình chuyên nghiệp. Mà vừa vặn hoàn hảo, nhìn xuống phần bụng dưới, cơ bụng rõ ràng từng múi, đường nét mượt mà, đẹp như mấy thanh sô-cô-la bày trên kệ siêu thị. Ánh mắt Ẩn Nhi lại dừng trên gương mặt anh. Lông mày rậm, hốc mắt sâu, đôi mắt đen sẫm, sống mũi cao thẳng, khóe môi hơi cong lên thành nụ cười. Gương mặt của Bạch Tuấn từ nhỏ đã toát ra khí chất vương giả. Bạch Tuấn mang theo khí thế quyết tâm giành bằng được. Tiến thẳng về phía cô, thuận tay kéo rèm cửa mà Ẩn Nhi vừa mở ra. Rèm trắng tuy không quá trong suốt, nhưng ánh sáng ngoài trời quá chói chang, không khí này chẳng giống một đêm tân hôn. Từ lúc đăng ký kết hôn đến nay đã là ngày thứ 3. Bạch Tuấn à, Bạch Tuấn, ngày 7 tháng 7 lấy giấy hôn thú, đã 3 ngày rồi mà vẫn chưa ngủ được với vợ. Thật quá thất bại. Chuyện xấu hổ thế này, tuyệt đối không thể để mấy thằng bạn khốn nạn biết được. Ẩn Nhi xoa xoa tay, cây bút sẵn sàng vẽ tiếp cho Bạch Tuấn mọi lúc. Nếu anh dám, cô không ngại thưởng ngay cho anh một lỗ to. Đêm tân hôn mà dám uống say ngủ quên, đàn ông như thế không xứng để được bù lại đêm tân hôn. Vợ vừa rồi còn khí thế ngút trời. Ánh mắt đen sâu ấy như một cơn lốc xoáy, như muốn nuốt chửng lấy anh. Nhưng khi thật sự đến gần, cô liền thu lại sự sắc sảo ấy. Lốc xoáy hóa thành cơn sóng dục vọng dày đặc. Anh cúi đầu tiến sát đến làn da trắng mịn trên cổ cô, giọng khàn khàn vì còn men say, nhẹ nhàng và trầm thấp, nghe còn gợi cảm hơn ngày thường. Đêm tân hôn thì qua rồi. Bạch Tuấn nói, giờ là lúc đi tuần trăng mật, chúng ta vừa kết hôn, anh phải đi tuần trăng mật với em. Cánh tay dài của Bạch Tuấn, thừa lúc cô không để ý, ôm lấy vòng eo nhỏ nhắn kéo cô vào lòng. Dường như anh chưa bao giờ gần gũi Ẩn Nhi đến thế. Anh không mặc đồ, còn cô thì chỉ mặc một chiếc váy ngủ mỏng manh. Dây váy trễ vai rủ xuống bả vai anh, từ góc độ của anh, có thể lờ mờ nhìn thấy nốt ruồi đen nhỏ trên xương quai xanh bên trái của cô và cả một nốt ruồi nữa ngay trên bầu ngực trắng hồng. Trước giờ anh chưa từng biết, hóa ra Ẩn Nhi có một nốt ruồi ở chỗ ấy, quá quyến rũ, muốn hôn thử xem sao. Ánh mắt Bạch Tuấn dâng đầy dục vọng cuồng si, nóng bỏng đến mức cả người dạo dực, hơi thở nặng nề, dồn dập, cánh tay siết chặt,
cơ bắp cuồn cuộn, giam chặt vòng eo mềm mại của cô trong lồng ngực. Không đợi cô phản ứng, Bạch Tuấn đã bắt đầu hôn khắp bờ vai cô một cách tùy ý. Bảo bối, gọi anh là gì nào? Ẩn Nhi suýt nữa bị hơi thở đầy gợi cảm bên tai làm cho mềm nhũn, tim ngứa ngáy khó chịu, cảm giác tê dại lan khắp người, cứ như có hàng ngàn con kiến bò đầy trong tim, nhưng chỉ một tiếng bảo bối của Bạch Tuấn làm cô bừng tỉnh trong đầu. Chỉ có ba mẹ và ông nội cô mới gọi cô như vậy. Chữ bảo bối từ miệng người lớn luôn đầy yêu chiều. Còn từ miệng Bạch Tuấn thốt ra lại mang theo sức hút khó cưỡng, như đang ve vãn, thậm chí còn có chút nũng nịu nữa. Không cho anh qua đêm tân hôn. Còn độc quyền luôn cả chữ bảo bối sao? Em xem hôm nay anh có bắt em đi tuần trăng mật không nhé? Bạch Tuấn bế cô lên một cách dễ dàng. Xoay người một cái. Liền đặt cô xuống, chiếc giường lớn màu xanh bạc hà êm ái. Bạch Tuấn lập tức đè người xuống. Ẩn Nhi dùng tay phải bịt miệng anh không cho hôn. Tay trái đấm thùm thụp lên vai anh, đáng đời anh đấy. Ai bảo đêm tân hôn lại lăn ra ngủ. Ánh mắt Bạch Tuấn tối sầm, tất cả lỗi lầm quyến rũ đều là do anh sao? Anh sót em uống không giỏi. Khách hôm qua đông như vậy, anh giúp em chặn rượu đến mức say mềm. Mới lỡ mất đêm tân hôn, đây rõ ràng là lỗi của cả hai chúng ta, nên là huề nhau. Bạch Tuấn đưa lưỡi liếm lòng bàn tay cô. Ẩn Nhi rụt tay lại theo phản xạ, anh phiền chết được, lúc nào cũng vậy, sau này em không thèm lấy tay bịt miệng anh nữa. Ẩn Nhi, em mau làm quen đi là vừa, anh sẽ làm phiền em cả đời. Bạch Tuấn từ tốn. Vén lọn tóc đang phủ trước ngực cô lên. Ẩn Nhi trắng thật đấy. Làn da mềm mịn, lại còn có hương thơm. Ánh mắt Bạch Tuấn cuồng nhiệt. Giọng khàn khàn vì men rượu và ham muốn. Xâm nhập từng tấc da thịt. Em chắc chắn là bây giờ không muốn bù lại đêm tân hôn. Không thì khi nào? Bạch Tuấn muốn cô tự nguyện. Hai người từng có thỏa thuận. Ẩn Nhi cũng chưa từng nói không cho làm chuyện vợ chồng. Tùy tâm trạng thôi, dù sao tối qua cũng là đêm tân hôn của họ mà. Anh lại ngủ chết dí để cô bị bỏ rơi. Em tổn thương lắm đấy. Ẩn Nhi giơ cánh tay mảnh khảnh lên, ngón tay nắm lấy tóc anh xoắn nhẹ. Vậy nên, thiếu gia nhà họ Bác, giờ chủ động là ở trong tay em rồi nhé. Nói trắng ra là, hôm qua em đã cho anh cơ hội rồi, còn không tỉnh nổi để em vẽ mặt, trách ai được. Ẩn Nhi mỉm cười rạng rỡ đầy sắc sảo. Giọng điệu vừa nhẹ nhàng vừa tinh quái. Chẳng phải trách anh sao? Ẩn Nhi túm lấy tóc anh. Bạch Tuấn thuận thế vùi đầu vào ngực cô. Á, hôn chúng rồi. Mềm đến chết tiệt luôn đấy. Tô Ẩn Nhi tức giận thật sự. Anh đang làm gì vậy? Bạch Tuấn chẳng buồn ngẩng đầu, lầm bầm trả lời. Đang cọ, ngực của vợ. Tránh ra, hửng. Bạch Tuấn thở hổn hển đầy uất ức, mái tóc anh chạm vào cằm cô. Khiến cổ cô ngứa ngáy. Một khuôn mặt đang vùi vào ngực cô, thở dồn dập, phả khí nóng, nóng gian, dài thật đấy. Phòng ngủ vốn mát lạnh vì điều hòa. Cũng không ngăn được luồng hơi nóng từ ngực cô. Bạch Tuấn, giọng của Ẩn Nhi. Không tự chủ mà mang theo chút mềm mại dịu dàng. Mềm mỏng như đang làm nũng, như đang trêu ghẹo, rõ ràng chỉ là gọi tên anh. Nhưng lại khiến máu Bạch Tuấn sôi trào. Hạ thân căng chặt, cơ thể anh đột nhiên cứng đờ, không nhúc nhích gì nữa, Ẩn Nhi cũng không dám cử động. Cô có thể cảm nhận rõ ràng Bạch Tuấn lúc này rất nguy hiểm. Như đang trực bùng phát, thực ra nói cũng chẳng sai, với sự chênh lệch chiều cao giữa cô và anh, khác biệt về thể lực, vóc dáng. Một tiểu thư được nuông chiều từ bé như cô, căn bản không có khả năng chống lại. Bạch Tuấn thở dốc nặng nề, từ từ ngẩng đầu lên. Hai tay chống hai bên người cô, chống đỡ cơ thể mình. Trọng lượng đè trên người cô được hai má anh hơi đỏ lên. Anh nuốt nước bọt một cách kìm nén, yết hầu cũng trượt lên xuống rõ ràng. Tránh ra cho em, Ẩn Nhi từ chối lạnh lùng. Không để anh nũng nịu cầu xin. Bạch Tuấn ấm ức, như chú cún còn bị dỗi. Tóc rối bù xõa rũ xuống. Anh không chịu rời đi. Lại cọ lên mặt cô, cọ lên vai cô. Giọng khàn khàn bảo, em thôi, anh đi mà. Giống như lần trước ở bệnh viện ấy hả? Giờ em là vợ anh rồi đó. Chẳng phải lần đó hơi qua loa sao? Bạch Tuấn nhếch môi cười xấu xa. Rồi nắm lấy cổ tay trắng mịn mảnh khảnh của cô. Ẩn Nhi, em thật quá đáng. Anh nhường phòng tắm cho em còn chưa đủ sao? Em phải gọi anh là chồng. Bạch Tuấn thì thầm bên tai cô, giọng trầm thấp dính sát, lời thì thầm ám muội khiến tai Ẩn Nhi ửng đỏ. Bạch Tuấn thật quá lẳng lơ. Miệng lưỡi lại còn thẳng thắn đến thế, nhưng Tô Ẩn Nhi, đại tiểu thư đâu dễ chiều, bàn tay trắng mịn mềm mại bị Bạch Tuấn nắm lấy.
lướt qua làn da anh rồi trượt xuống. Từ nhỏ đến lớn, cô chưa từng là người để người khác tùy ý điều khiển, chỉ cần là điều cô không muốn, thì ngay cả ba mẹ cũng không thể ép được, ngoại trừ cuộc hôn nhân với Bạch Tuấn. Ngón tay cô ấn xuống, móng tay cào rách một vệt trên da anh. Bạch Tuấn rõ ràng không ngờ Ẩn Nhi lại ra tay làm đau anh. Dục vọng trong mắt anh dần dần tan biến, môi hé mở khẽ kêu, đau quá, chẳng phải em nói ra anh dày thịt thô sao, làm gì cũng chịu được mà. Vậy mà đau rồi à? Bạch Tuấn nghiến răng. Ẩn Nhi, bản tiểu thư hiện tại không có tâm trạng giải quyết nhu cầu của anh, dục vọng chết tiệt đó là do anh ngủ quên mà ra. Ẩn Nhi đưa tay phải đẩy đầu anh ra. Bản tiểu thư đây đại từ đại bi, cho anh dùng phòng tắm của em đã là đại ân rồi đấy. Còn chưa mau đi đi, còn mơ tưởng em giúp anh giải quyết hả? Vừa buông tay ra, Bạch Tuấn mặt dày lại lập tức dí sát mặt vào như chú chó con đáng thương. Vậy thì anh còn phải cảm ơn em vì đã ban ơn à? Không cảm ơn là không được đâu. Nhất định phải, cảm tạ bằng một nụ hôn. Bạch Tuấn ghé sát môi, Ẩn Nhi phát điên. Nếu cảm ơn của anh chính là hôn, thì miễn luôn cũng được. Tên khốn nhà anh. Đồ quỷ háo sắc, còn dám hôn nữa à? Không thể để cho em thở chút được hả? Sắp nghẹt thở đến nơi rồi này. Cơ thể đè trên người cô càng lúc càng nặng, khó chịu muốn chết. Bạch Tuấn chỉ vừa buông ra cho cô hít một hơi không khí, lại áp môi xuống lần nữa, hôn quấn quýt mãi không thôi. Dính chặt như keo, không buông, càng hôn càng khiến anh khó chịu, cả người căng cứng. Còn Ẩn Nhi thì bị hôn đến mềm nhũn, làn da trắng hồng đỏ ửng cả lên. Như một đóa hồng đỏ e ấp chớm nở, mọng nước đầy quyến rũ. Miệng cô nói lời độc địa mà dịu dàng, anh có đọc tin tức kia chưa? 200 đồng một chiếc đấy, nếu anh không tự kiểm soát được thì để em giúp anh xử lý dứt điểm luôn nhé. Bạch Tuấn tuy chưa xem tin đó, nhưng cũng đoán ra được nội dung. Quá ác rồi còn chưa dùng mà đã dọa dẫm đòi xử lý luôn rồi. Bạch Tuấn chỉ đành âm thầm đứng dậy, Bạch Tuấn đi thẳng về phía phòng tắm của Ẩn Nhi, trên đường đi còn sờ thử hông của mình. Vết cào mà Ẩn Nhi để lại hiện rõ vệt đỏ. Nhìn mềm mại là thế, ra tay lại thật chẳng nương tình. Phòng tắm của Ẩn Nhi thơm quá, trong phòng, bình sứ trắng cắm mấy đóa hồng phấn. Chiếc gương to sáng rỡ, được viền bằng chuỗi ngọc trai trắng, từng chi tiết đều toát lên vẻ sang trọng tinh tế. Trong đầu Bạch Tuấn hiện lên cảnh Ẩn Nhi cởi đồ ở đây, tắm rửa, ngâm mình, anh chống tay lên tường gạch men trắng. Cái lạnh truyền thẳng vào lòng bàn tay. Càng nghĩ đến Ẩn Nhi, càng không thể dừng lại, cái mạng nhỏ kia, mê người như vậy lại cứ không cho anh chạm. Đáng ghét thật, hôm nay trốn được, thì ngày mai liệu còn trốn được sao? Em cứ đợi đấy cho anh. Trước khi kết hôn, Ẩn Nhi và Bạch Tuấn đã thỏa thuận phải đi hưởng tuần trăng mật. Ẩn Nhi cực kỳ bất đắc dĩ, cùng Bạch Tuấn lên máy bay. Giữa mùa hè oi ả thế này, họ lại chọn điểm đến là Iceland. Tháng 7 ở Iceland khí hậu mát mẻ, không còn cái nóng hầm hập như ở kinh thành. Dường như cả mối quan hệ của họ cũng trở nên dịu dàng hơn. Trong căn phòng tổng thống của khách sạn, Ẩn Nhi chắn trước cửa không cho Bạch Tuấn vào. Bạch Tuấn đứng đối diện, cũng không chịu nhường bước, một chân còn cố chen vào, gần như chạm luôn dép đi trong nhà của cô. Ẩn Nhi, em định không cho anh qua đêm tân hôn thật sao? Không cho. Ẩn Nhi đáp thẳng thừng, dựa vào đâu mà không, ngày mai còn đi xem núi lửa, còn phải tắm suối nước nóng nữa. Em phải nghỉ ngơi cho tử tế, còn đêm tân hôn ấy hả? Ẩn Nhi dùng ngón tay trắng nõn chọc vào ngực anh. Về nước rồi em đền cho, không thiếu phần của anh đâu. Khóe môi Bạch Tuấn cong lên, em nói phải giữ lời đó nha. Tất nhiên rồi, em không thích đi chơi mà về lại mệt rã rời, chỉ có thể nằm bẹp trong phòng, tuần trăng mật kiểu đó em không thích đâu. Vậy, anh ôm em ngủ được không? Bạch Tuấn, anh đừng được đằng chân lân đằng đầu. Ẩn Nhi lùi ra sau, cấm tiệt. Bạch Tuấn chỉ lớn hơn cô 2 tuổi, đàn ông độ tuổi này. Có mấy ai thật sự kiểm soát nổi bản thân, miệng thì nói nghe có vẻ chính trực. Nhưng ai biết được liệu có làm đúng không? Cô đâu có ngốc. Ẩn Nhi thản nhiên đáp. Nếu ta nhớ không nhầm, chiếc giường trong tân phòng vẫn còn nguyên chưa động đến. Chờ sau tuần trăng mật về rồi ngủ cũng chưa muộn, Ẩn Nhi vẫn cần chuẩn bị tâm lý, để thật sự chấp nhận việc nằm chung giường với Bạch Tuấn. Dù đã đồng ý kết hôn với anh, nhưng những tiếp xúc thân mật hơn nữa vẫn cần thời gian. Việc Bạch Tuấn ngủ quên trong đêm tân hôn, thật ra lại chẳng phải chuyện xấu. Từ một kẻ đáng ghét, đối đầu dai dẳng, mà thành trượng phu, cùng vai sát cánh với cô, vẫn khiến cô thấy hơi khó chịu. Giọng nói của Ẩn Nhi mềm mại ngọt ngào, ngón tay nhẹ nhàng chọc chọc vào lồng ngực anh.
Móng tay cô được chăm chút kỹ càng cho hôn lễ. Tinh xảo, thậm chí trên ngón áp út còn đính một viên kim cương thật. Như vậy mới có ý nghĩa kỷ niệm, có đúng không, Bạch Tuấn? Giọng nói vừa dịu vừa mềm, nhẹ nhàng như cái móc câu. Bạch Tuấn đã quen với dáng vẻ nũng nịu đanh đá của cô, bỗng dưng dịu dàng thế này lại khiến anh thật sự khiến người ta không kịp thích ứng. Anh không đáp lời, nhưng lại theo bản năng mà nắm lấy cổ tay trắng ngần của cô, đặt lên đó một nụ hôn dịu nhẹ. Tay của Ẩn Nhi thoa kem dưỡng da, mang theo hương hoa hồng thoang thoảng, không cho anh chạm cũng được, nhưng quyền lợi thì không thể thiếu, không được. Bờ môi của anh dần trượt theo mu bàn tay, chẳng mấy chốc đã đến cổ tay, còn mang tư thế muốn tiếp tục hôn lên mãi không ngừng nghỉ. Ẩn Nhi xoay cổ tay né tránh. Em buồn ngủ rồi, mai còn phải đi chơi, ngủ sớm đi. Trong lòng Bạch Tuấn dẫu 1001 vạn lần không cam lòng, nhưng nghĩ đến lời Ẩn Nhi nói, rằng về nước sẽ bù đắp lại cho anh tính nhầm, về nước rồi cả tuần liền, ngày nào cũng có thể vui vẻ với Ẩn Nhi. Chỉ nghĩ thôi đã khiến anh phấn khích đến mất ngủ. Sáng hôm sau, hai người bắt đầu hành trình du lịch, đã đi thăm sông băng, tham quan hang động cổ, xem núi lửa, thám hiểm băng tuyết, lặn ngắm san hô, ngâm mình suối khoáng ngoài trời, ăn cả cừu quay, hải sản tôm cá đủ loại cũng không thiếu, chỉ tiếc vì thời gian hạn hẹp, nên không thể chiêm ngưỡng cực quang Iceland. Sáng hôm sau, chuẩn bị dậy trở về, Bạch Tuấn tắm rửa xong, mang theo một chai rượu vang đỏ cùng 2 ly thủy tinh, đến gõ cửa phòng Ẩn Nhi. Bạch Tuấn đứng ngay trước cửa phòng, anh kéo cổ áo choàng ngủ xuống một chút, anh và Ẩn Nhi đã kết hôn rồi, vậy mà vẫn phải dùng thân thể để quyến rũ cô ấy. Anh tự thấy rằng, thân hình của mình còn đẹp hơn mấy gã người mẫu nam kia, gấp cả nghìn lần. Ẩn Nhi có thể bị dáng vóc đó hấp dẫn, lẽ nào lại không bị anh hấp dẫn? Anh có thể có ý đồ xấu xa gì chứ? Ngày mai còn phải ngồi máy bay 10 tiếng về nước, cả chặng đường chỉ để nghỉ ngơi. Tối nay anh chỉ muốn ôm vợ ngủ một giấc. Ẩn Nhi vẫn chưa ra mở cửa. Thật lạ, trước giờ mỗi đêm anh đều đến quấy rầy cô ấy. Dù cô ấy không ưa anh, nhưng cũng chưa từng khóa cửa không cho anh vào, cứ như không để ý gì đến cô ấy đang tắm sao. Bạch Tuấn lại chờ thêm vài phút, gõ cửa mãi vẫn không ai đáp, chẳng lẽ có chuyện gì? Bạch Tuấn mở cửa xông thẳng vào, phòng ngủ tối om. Anh bật đèn mới thấy Ẩn Nhi đang nằm trên giường. Anh đặt đồ trên tay xuống, rón rén bước lại gần. Sao ngủ sớm thế? Ngủ dưỡng nhan bao lâu nay rồi? Về sau chẳng phải cứ ăn cơm tối xong là anh phải dụ vợ vào phòng ngủ sao? Nếu không thì thời gian đâu mà hành động? Vợ anh phải ngủ dưỡng nhan rồi. Với tính cách của Ẩn Nhi, chắc chắn sẽ đẩy anh ra. Ẩn Nhi khẽ hé môi đỏ mọng. Đau quá, Bạch Tuấn vừa định lén leo lên giường, bỗng nghe giọng cô khiến anh sững người. Mới biết cô chưa hề ngủ. Vợ ơi, em sao vậy? Em đừng dọa anh nhé. Ẩn Nhi uể oải mở mắt, nói như than thở. Em đau bụng kinh, tới kỳ sinh lý rồi à? Rõ ràng bảo về nước sẽ bù lại đêm tân hôn, thế mà lại trúng ngay kỳ kinh nguyệt. Chờ anh chút nhé. Bạch Tuấn xoay người rời đi, mang rượu và ly ra ngoài. Tuyệt đối không thể để Ẩn Nhi phát hiện. Ý đồ ban đầu của anh quá rõ ràng rồi. Vài phút sau, Bạch Tuấn tay cầm một cốc nước đường đỏ, đỡ Ẩn Nhi ngồi dậy. Cô uống từng ngụm nhỏ nước đường đỏ, rồi lại mềm mại ngả người xuống giường. Bạch Tuấn liền tranh thủ chui vào chăn, ôm lấy Ẩn Nhi vào lòng. Qua lớp váy ngủ, anh xoa nhẹ vùng bụng dưới theo vòng tròn. Dễ chịu hơn chút nào chưa? Thấp xuống một chút nữa. Hương thơm trên cơ thể Ẩn Nhi tràn ngập trong hơi thở Bạch Tuấn. Thân thể mềm mại trắng nõn, ngoan ngoãn cuộn tròn trong lòng anh. Hai chân cô cuộn lại. Có vẻ là vì lạnh, cẳng chân khẽ đẩy vào giữa chân anh, muốn anh đè lên bụng cô. Lúc này còn bảo gì nữa, cô lại bảo anh thấp xuống chút. Bàn tay anh nhẹ nhàng di chuyển từ bụng dưới của Ẩn Nhi xuống chút nữa. Chỗ này à? Ẩn Nhi khẽ dụi vào cánh tay anh. Chỗ giữa xương hông đó. Thì ra đến kỳ là đau chỗ đó sao? Bạch Tuấn dịu dàng xoa bóp cho cô. Chỗ xương hông giữa đó thật sự rất riêng tư. Chỉ có người làm chồng như anh mới có thể chạm vào. Bạch Tuấn vừa xoa vừa ngắm. Ẩn Nhi trong lòng anh đã thiếp đi. Đèn ngủ đầu giường màu vàng dịu nhẹ sáng lên. Gương mặt cô ngủ yên bình, hơi thở đều đặn. Mái tóc suôn mềm xõa tung, một phần phủ lên vai và ngực cô, phần còn lại rũ sau gáy, khẽ chạm vào lồng ngực anh. Hai vợ chồng cứ thế ngủ suốt đêm. Sáng hôm sau, Bạch Tuấn bị động tĩnh trong lòng đánh thức. Anh vô thức siết chặt tay không để cô rời khỏi.
Khó khăn lắm mới có cơ hội ôm vợ ngủ. Đừng động, Ẩn Nhi đang trong kỳ, không thể được nhưng đâu. Cô đâu chịu nằm yên, cô phải đi vệ sinh. Vòng tay nơi eo lại siết chặt cô hơn. Ngủ một đêm rồi, cô đã có sức rồi, một cái vỗ tay giáng xuống, Bạch Tuấn bị đánh tỉnh. Tối qua anh xoa cho em lâu vậy, vừa tỉnh dậy đã đánh anh à? Buông em ra, cô gắt. Em cũng phải nói lý lẽ chứ. Em đến kỳ kinh nguyệt, phải đi vệ sinh. Ẩn Nhi mặt đỏ bừng hét lên. Não Bạch Tuấn lơ mơ cuối cùng cũng hiểu ra. Anh bật chăn lên bế bổng Ẩn Nhi lên. Ẩn Nhi cũng không giãy giụa, mặc anh ôm đi. Bạch Tuấn cẩn thận đặt cô ngồi lên bồn cầu. Sau đó xoay người rời khỏi, anh đứng bên mép giường. Trên ga trải giường trắng tinh có vết máu đỏ thẫm. Con gái mỗi tháng ra máu 7 ngày. Thật đáng thương, còn đau thế kia. Ẩn Nhi bước ra, thấy Bạch Tuấn ngẩn ngơ nhìn giường. Bệnh à, nhìn chằm chằm ga giường làm gì? Vành tai Bạch Tuấn lập tức đỏ bừng. Vừa rồi trong đầu anh thực sự xuất hiện vài ý nghĩ, biến thái, đến mức cực đoan luôn rồi. Vết máu trên ga giường là từ thân thể Ẩn Nhi. Thu dọn một chút, ăn sáng rồi ra sân bay. Em đi được không? Bạch Tuấn lo cho cậu. Em không đi được, chẳng phải còn có anh sao? Anh có thể bế em mà. Ẩn Nhi hất nhẹ tóc dài. Thân thể em, ngoài chuyện không thể động phòng hoa trúc ra, thì chuyện gì cũng được. Ẩn Nhi, em thật ác, toàn nhắc đúng chỗ đau. Trên máy bay trở về, Ẩn Nhi không ngần ngại sai bảo Bạch Tuấn. Giờ đang đến kỳ, thì chiều cậu chút, cưng chiều cậu một chút, đợi qua kỳ rồi, thì đến lượt giày vò lại anh ấy. Về đến kinh thành, người đến đón họ là tài xế của Ẩn Nhi, Trần Duệ. Ẩn Nhi đã gả cho Bạch Tuấn, người từng chăm sóc cậu ở nhà họ Ẩn, là tài xế riêng. Cùng với hai người giúp việc cũng chuyển nơi làm. Tới nhà mới tiếp tục chăm sóc. Trần Duệ sắp xếp hành lý xong thì quay lại ghế lái. Vừa thắt dây an toàn, vừa nhìn qua gương chiếu hậu ngắm đôi vợ chồng phía sau. Ẩn Nhi mặc váy đỏ rực, lười biếng tựa vào vai Bạch Tuấn. Cánh tay trắng muốt khẽ buông lời, nhẹ nhàng đặt trên đùi Bạch Tuấn. Ngay lập tức, Bạch Tuấn nắm lấy tay cậu, vừa cưng chiều vừa vui mừng. Chuyến đi Iceland này, giữa hai người, hình như không còn căng thẳng như trước nữa. Về tới vùng ngoại ô kinh thành, nắng gay gắt, ánh mặt trời thiêu đốt mặt đất. Tiếng ve vang vọng trong không khí, thời tiết oi bức cộng với kỳ kinh, khiến Ẩn Nhi hơi cáu gắt. Cậu dầu dĩ lầm bầm, muốn ăn kem. Vị vanilla nhé. Em nghĩ cái gì đấy, còn kem với chả lạnh, không được ăn. Dù không hiểu rõ về chu kỳ con gái, nhưng Bạch Tuấn vẫn biết mấy điều cơ bản. Không được đụng đồ lạnh, đồ cay đều phải kiêng, còn đòi ăn kem nữa. Sao không đòi luôn ăn đường đi? Ẩn Nhi rút tay ra, không cho anh sờ nữa. Bạch Tuấn lập tức giữ tay lại, đặt lại lên đùi anh. Đợi hết kỳ sinh lý rồi hãy ăn, đó là thân thể của em đấy. Ẩn Nhi, em không thể chú ý một chút được phải à? Để anh nghiêm mặt mới chịu nghe sao? Anh thật phiền. Anh đã nói rồi, đời này anh sẽ phiền em mãi mãi. Đợi đến lúc hai ta già rồi, anh vẫn sẽ lải nhải bên tai em. Bạch Tuấn trong mắt lấp lánh vẻ đắc ý hừ khẽ. Đến khi em già, anh sẽ đẩy xe lăn cho còn em. Anh đi khiêu vũ với mấy chàng trai trẻ. Ai chăm ai lúc già, chưa biết được đâu. Bạch Tuấn rất tự tin vào sức khỏe của mình. Anh chỉ lớn hơn em 2 tuổi thôi mà, thể lực thì miễn chê. Vợ đã cấm hút thuốc, sau này chắc chắn càng tốt hơn. Nói cũng đúng, biết đâu lúc em già rồi, anh lại chẳng muốn chăm em nữa, nhiều nhất cũng chỉ thuê 2 bảo mẫu. Ẩn Nhi khẽ cười nhạt. Bạch Tuấn nghiến răng nghiến lợi, giờ vợ đang khó chịu vì sinh lý. Không cãi nhau với vợ nữa, nhường nhịn một chút thì đã sao, đàn ông thì phải rộng lượng. Cả hai về đến nhà mới, Ẩn Nhi nhìn cái tên biệt thự trước cửa, cảm thấy khó chịu vô cùng. Anh đặt tên cũng hay nhỉ, gọi là Lạc Viên, sao không gọi luôn là vườn địa đàng, muốn đổi không? Ánh mắt Bạch Tuấn tràn đầy chân thành. Ẩn Nhi nghẹn lời đến cực độ. Anh đúng là ngốc thật rồi. Cậu chỉ buột miệng nói vậy thôi, rốt cuộc có đổi hay không? Anh muốn đặt gì thì đặt. Ẩn Nhi thật sự không muốn tranh cãi chuyện nhỏ nhặt này với anh ta. Chuyện lớn là đời sống vợ chồng. Còn mấy chuyện nhỏ thì cứ để anh ta quyết, hay là gọi là Lão Nhi biệt thự. Nhi Nhi Lạc Viên, Hoa Uyển Viên. Bạch Tuấn vừa xuống xe, liền nhanh chóng vòng qua đuôi xe, muốn đón cậu xuống rồi bế cậu vào nhà. Bạch Tuấn hành động rất nhanh, nhưng tài xế Trần Duệ còn nhanh hơn. Anh đã mở cửa xe trước. Tiểu thư,
Chào mừng Bạch Tuấn sầm mặt lại. Bế lấy Ẩn Nhi trong chớp mắt, vợ ơi, chúng ta về nhà rồi. Phía sau đôi vợ chồng trẻ. Trần Duệ lên xe, ánh mắt âm u. Ẩn Nhi mệt mỏi, Bạch Tuấn bế cậu lên lầu. Phòng tân hôn của hai người, chiếc giường tân hôn. Đây là lần đầu tiên họ dùng đến, kể từ khi kết hôn. Thậm chí bộ ga trải giường in hoa sớm sinh quý tử vẫn còn nguyên vẹn. Ngay cả ga giường in chữ sớm sinh quý tử vẫn còn nguyên vẹn, chưa hề được đụng tới. Bạch Tuấn đặt Ẩn Nhi xuống. Hào khí vung chân lên. Quét sạch hồng táo, đậu phộng, nhãn nhục, hạt sen rơi xuống đất. Màu đỏ rực khiến Ẩn Nhi nhìn thôi cũng thấy nóng bức. Cậu ngồi xuống ghế sofa, đôi mắt xinh đẹp đảo quanh căn nhà mới, chữ hỉ dán cũng nhiều quá đi. Bao giờ mới được gỡ xuống đây, trên xe đã thấy buồn ngủ rồi. Không định nghỉ ngơi sao? Bạch Tuấn ngồi xổm trước mặt cậu, tân phòng mà, chờ một lát đã. Lời Ẩn Nhi vừa dứt, cô hầu gái đã bưng ly nước dưa hấu tới. Tiểu thư, nước dưa hấu của ngài đây. Ẩn Nhi ngậm ống hút uống nước dưa hấu. Ánh mắt vô tình chạm phải Bạch Tuấn, ánh mắt đó là gì vậy? Cũng muốn uống sao? Thì bảo người hầu của anh chuẩn bị cho chứ. Ẩn Nhi chưa uống hết, còn lại 1/3 liền đưa cho Bạch Tuấn. Bạch Tuấn cũng không chê, uống cạn một hơi. Từ ghế sofa đến giường chỉ vài bước. Bạch Tuấn cũng không để cậu đi, một tay bế cậu lên. Lại bế nữa rồi. Anh thật sự rất thích. Khoe thể lực trước mặt cậu. Ẩn Nhi nằm lên giường. Còn chưa kịp nhắm mắt, đã thấy Bạch Tuấn bắt đầu cởi đồ. Dừng lại, Bạch Tuấn, ngón tay thon dài đã chạm vào khuy áo sơ mi. Cằm hơi nâng lên. Lý do gì em không đi làm à? Anh không cần nghỉ ngơi sao? Bạch Tuấn phản bác. Anh là người chứ không phải máy móc. Công việc làm sao quan trọng bằng nghỉ ngơi cùng vợ được. Bạch Tuấn nằm xuống. Ẩn Nhi liền nhích qua một bên. Bạch Tuấn không nói gì. Không giống như trước đây cứ dính lấy cậu. Ôm ấp cậu, mà chỉ nghiêng đầu ngắm nhìn. Tấm lưng gầy mảnh của cậu, kết hôn hình như mới chỉ là bước đầu tiên. 10 mấy tuổi, khi nói chuyện với Từ Duyệt. Ẩn Nhi từng nói mẫu người lý tưởng của mình là người ôn nhu như ngọc, nho nhã lễ độ, da trắng sạch sẽ, người mà cậu từng thầm thích, Lộ Sâm Đàm, chính là kiểu người dịu dàng như vậy, thanh tú tuấn tú, mang theo nụ cười dịu dàng như mưa xuân. Thầm thích thì sao chứ? Người đàn ông đó cuối cùng vẫn chọn rời đi. Chỉ có hắn là luôn ở bên Ẩn Nhi. Bạch Tuấn không thể kìm nén dao động trong lòng. Lặng lẽ dịch lại gần, Ẩn Nhi đã ngủ say. Hơi thở nhẹ nhàng, ngủ yên bình như một đóa bạch hồng đang khẽ nở. Bạch Tuấn cẩn thận. Vuốt từng lọn tóc rủ trước ngực cậu, vén gọn ra sau tai. Để lộ bờ vai trắng ngần và gáy mềm mại. Hắn cúi xuống hôn khẽ lên cổ cậu vài cái. Thấy Ẩn Nhi không có dấu hiệu tỉnh dậy, liền càng thêm táo bạo. Từ cổ sau gáy, đến cánh tay và lưng đều không thoát khỏi dấu môi của hắn. Như thể đang khắc lên người Ẩn Nhi một dấu ấn thuộc về mình. Ẩn Nhi ngủ một giấc rất sâu. Khi tỉnh dậy thì trời đã tối. Mọi thứ xung quanh quá xa lạ. Mấy chữ hỉ màu đỏ rực kia, và cả bộ ga trải giường cũng khiến cậu khó chịu. Ẩn Nhi xuống giường, liền bảo Trịnh Tiểu thay hết ga giường và chăn gối. Cậu thảnh thơi, tao nhã bước xuống lầu. Bạch Tuấn đâu rồi? Tiểu thư, cậu chủ ra ngoài xã giao rồi ạ. Vũ Quả tươi cười đáp lời. Tiểu thư vừa tỉnh đã hỏi thăm cậu chủ. Chẳng phải là trong lòng đã có cậu ấy rồi sao? Ẩn Nhi trợn tròn mắt. Tiện miệng hỏi thôi. Anh ta không về càng tốt. Cô còn luyên thuyên nữa là tôi đuổi cô về đấy. Không đâu. Em chỉ thích được ở bên tiểu thư để chăm sóc người thôi. Vũ Quả cười ngọt ngào như kẹo. Tiểu thư là mỹ nhân đẹp như hoa ấy. Nhìn thôi là thấy vui rồi. Dù Bạch Tuấn đi xã giao bên ngoài, nhưng đến 9:30 đã về nhà. Ẩn Nhi cùng hai người giúp việc. Ngồi xem tivi trên sofa. Bạch Tuấn liếc qua mấy người trong chương trình tập kỹ. Cười ha hả. Hắn chẳng thấy có gì buồn cười cả, cảm thấy thật ngốc nghếch. Bạch Tuấn bước đến. Trịnh Tiểu và Vũ Quả rất hiểu ý, liền đổi sang ngồi sofa khác. Bạch Tuấn ngồi sát bên Ẩn Nhi. Vừa ngồi xuống, một cánh tay trắng nõn đã đưa ra, chống vào ngực hắn. Tắm xong rồi hãy lại gần tôi, người anh mùi quá. Mùi thật à? Bạch Tuấn ngửi thử. Cũng hơi có mùi thuốc lá và rượu, đại tiểu thư đúng là khó chiều. Muốn lại gần thôi cũng phải tắm sạch trước đã. Ẩn Nhi nhìn chăm chăm vào tivi, khóe môi khẽ nhếch, chê hắn thối. Bạch Tuấn nắm lấy cổ tay cậu, ôm cậu vào lòng, truyền cho em đấy, chê anh hôi thì cùng hôi với nhau luôn.
Giờ em cũng hôi y như anh rồi. Bạch Tuấn chọc Ẩn Nhi tức điên. Hắn lại còn mặt dày ghé sát vào má cậu. Chúng ta là vợ chồng mà, hoạn nạn có nhau. Phúc lộc cùng hưởng, cùng lắm thì anh ôm em đi tắm. Tự tay anh sẽ tắm cho em, tắm cho trắng tinh luôn, hóng ghê á. Rất muốn tắm cho bảo bối Ẩn Nhi của anh, muốn được xoa khắp người em không sót chỗ nào, phủ đầy người em bằng bọt trắng mềm mại. Thỏa sức vuốt ve. Ai thèm để anh tắm chứ? Bạch Tuấn, anh đúng là không dâm một ngày là khó chịu à? Thế à, anh tắm rồi mà. Em mù chắc. Ẩn Nhi tát nhẹ một cái, tránh ra. Đang kỳ kinh nguyệt thì không nên tức giận, dễ bị dong huyết. Thế mà Bạch Tuấn cái tên chết bầm này. Hắn rõ ràng đã tắm rồi, Trịnh Tiểu và Vũ Quả thấy vậy. Liền lặng lẽ rút lui. Trong đại sảnh chỉ còn lại hai người. Bạch Tuấn càng thêm táo bạo, ôm cậu ngồi hẳn lên đùi. Ẩn Nhi trừng mắt lườm hắn. Vỗ nhẹ vài cái lên mặt hắn. Hỏi thật, anh say rồi đúng không? Không có mà. Không say đâu. Đến cả việc anh có tắm hay chưa cũng nhìn không ra. Trong đầu anh đang nghĩ gì vậy hả? Ẩn Nhi chất vấn. Bạch Tuấn bật cười. Biết ý thức làm chồng mới cưới rồi à? Biết lo cho chồng rồi. Chỉ là muốn dính lấy em thôi mà. Bạch Tuấn cười hì hì. Cưới nhau 10 ngày rồi đấy. Thì sao người ngủ quên trong đêm tân hôn đâu phải em? Ẩn Nhi vuốt ve cổ áo hắn. Bạch Tuấn, anh nhớ kỹ cho tôi, chính anh là người khiến tôi chẳng có đêm tân hôn để mà trải qua. Đêm tân hôn không có thì thôi. Nhưng anh có thể cho em mỗi ngày đều là đêm tân hôn mà. Đừng nói huênh hoang. Ẩn Nhi khịt mũi, đôi mắt xinh đẹp ánh lên vẻ khinh thường. Anh thật sự rất muốn chứng minh bản thân, em cứ nghi ngờ anh không làm được. Tại sao lại không làm được chứ? Tại em đang kỳ kinh nguyệt thôi. Chờ em hết kỳ đi rồi tính tiếp. Ẩn Nhi cười nhạt, vẫn còn dám đòi tính tiếp à? Ý anh là, cũng chỉ đến thế thôi sao? Bạch Tuấn thấy uất ức thật sự. Hắn bóp nhẹ cằm của Ẩn Nhi. Cưới rồi mà cậu vẫn coi hắn như kẻ đối đầu. Đối mặt với đôi môi xinh đẹp thế này, tại sao lại chẳng thể thốt ra vài lời khiến người ta vui lòng? Ví như, chồng ơi, hôn em một cái nhé. Chồng à, em nhớ anh quá. Chồng ơi, ôm em đi. Chồng ơi, mình cùng nhau đi tắm đi. Mấy câu nũng nịu ngọt ngào như thế, đến bao giờ cậu mới chịu nói với hắn? Bạch Tuấn không kìm được nữa, cúi đầu hôn mạnh lên ngón tay cậu. Bóp nhẹ cằm cậu, không cho trốn. Người thì vừa tắm xong, mang theo hương sữa tắm dịu nhẹ, người vừa trở về từ cuộc xã giao, mang theo mùi khói thuốc và rượu nồng. Hai mùi hương đối lập quấn lấy nhau trong không khí, Ẩn Nhi thở gấp đầy mê hoặc. Từng âm điệu ướt át rơi ra từ khóe môi. Bạch Tuấn mân mê môi cậu. Tách nhẹ hàm răng, dùng đầu lưỡi trêu đùa. Một màn đùa nghịch như vậy, khiến da thịt trắng nõn của Ẩn Nhi cũng dần phủ lên một tầng đỏ hồng e thẹn, ngực phập phồng lên xuống. Cánh tay mềm rũ xuống đập nhẹ vào người hắn. Anh muốn chết à? Hôn cũng không cho người ta thở. Anh muốn hôn chết em à? Vừa cưới xong đã tính làm quả phụ. Bạch Tuấn mặc kệ bị cậu đánh. Mặt dày cười xấu xa, lần sau anh sẽ chú cái ý. Gì không cho hôn nữa. Thế thì không được rồi. Bạch Tuấn bế thốc cậu lên, về phòng rồi hôn tiếp. Phòng khách có camera giám sát đó. Hắn biết rõ có camera mà vẫn hôn cho được. Hắn đúng là đồ xấu xa. Ẩn Nhi chẳng cần đi, chỉ cần véo tai hắn, sơ sơ yết hầu. Cố tình trêu chọc hắn. Bạch Tuấn thở ngày một gấp, ánh mắt rực lửa. Tiểu thư à, vài hôm nữa em sẽ phải trả giá đấy. Ẩn Nhi lườm một cái. Hừ, anh chỉ mạnh miệng bên ngoài thôi, tôi mà sợ anh chắc. Bạch Tuấn giọng trầm thấp, nói rồi nhé. Tới lúc đó ai lùi bước là chó con. Ẩn Nhi hừ lạnh, cao ngạo không chịu thua. Tôi mà sợ anh chắc. Bạch Tuấn trầm giọng đáp lại. Nói rồi đấy nhé, đã đặt cược lời to tiếng lớn. Tới lúc đó ai lùi bước người đó là cún con. Ẩn Nhi kiêu ngạo hừ lạnh, không chịu thua. Chừng nào cậu chưa đích thân trải nghiệm, cậu vẫn chưa tâm phục khẩu phục. 10 người đàn ông thì 10 người khoe mình giỏi. Ai biết thật ra có giỏi thật hay không. Bạch Tuấn bế cậu về phòng ngủ. Thấy ga trải giường đã bị thay, ngay cả những chữ hỉ đỏ chói trong phòng cũng không còn. Thôi bỏ đi. Chuyện nhỏ như này không đáng để cãi với vợ. Có cần tắm lại nữa không? Không cần. Ẩn Nhi thấy hắn phiền quá rồi. Cậu đang xem tivi rất chăm chú. Hắn vừa về đã làm phiền. Thật đúng là mặt dày. Bạch Tuấn đặt cậu xuống giường rồi mới đi tắm. Ẩn Nhi cầm điều khiển, thả màn hình chiếu từ trần nhà xuống. Tiếp tục xem nốt chương trình giải trí lúc nãy.
Bạch Tuấn tắm siêu nhanh, chỉ mặc một chiếc quần boxer đen, vừa lau tóc còn ướt, vừa ung dung bước ra ngoài. Trước kia hắn sống gần công ty, không có tiệc tùng xã giao, bà giúp việc nấu cơm xong là về, trong nhà lúc nào cũng vắng lạnh. Giờ thì khác rồi, hắn đã kết hôn, có vợ rồi, nhà cửa ấm áp rộn ràng. Tuy vợ còn chưa yêu hắn, tuy vợ hắn vừa kiêu kỳ vừa đỏng đảnh, tính tình thất thường, cần có người hầu hạ mọi lúc, nhưng chỉ cần nhìn thấy Ẩn Nhi, dù cậu có mặt nặng mày nhẹ, hắn vẫn thấy vui trong lòng. Hắn lấy máy sấy ra cắm điện, rồi nắm lấy tay Ẩn Nhi, "Vợ ơi, sấy tóc cho anh đi." Ẩn Nhi nhìn chiếc máy sấy đen nhánh đặt trong tay, rồi vứt đi như ném khoai lang nóng. "Anh nằm mơ à, tại sao tôi phải sấy tóc cho anh? Tóc anh ngắn thế cơ mà, có mất của tôi bao nhiêu thời gian đâu, vợ anh đang trong kỳ dâu, hắn chỉ muốn có một chút thân mật khác thôi." "Sao mà khó thế không biết?" Ẩn Nhi lườm hắn một cái. "Bạch Tuấn, từ nhỏ đến lớn tôi chưa bao giờ phải tự tay sấy tóc cho ai. Anh lấy tư cách gì mà nghĩ mình là ngoại lệ? Từ trước tới nay đều là người khác gội đầu tạo kiểu cho cậu, còn làm chăm sóc tóc nữa." Có lẽ lời vừa rồi chạm đúng lòng tự ái, vì hắn chẳng phải ngoại lệ. Bạch Tuấn giật phăng phích cắm máy sấy tóc, giận dỗi vứt sang một bên. Hắn để tóc ướt leo lên giường, vừa tắm xong, điều hòa trong phòng phả lạnh buốt. Trên người hắn cũng mang theo luồng khí mát, vừa chạm vào Ẩn Nhi, cậu khẽ kêu lên. "Bạch Tuấn, tay anh lạnh quá, đừng có chạm vào tôi." Bạch Tuấn xoa xoa lòng bàn tay cho ấm lên, rồi mới kéo cậu vào lòng. Hắn ngửi thử hương thơm từ tóc Ẩn Nhi. "Sau này để anh sấy tóc cho em." "Không được không? Tại sao? Anh không muốn phục vụ tôi phục vụ anh cũng không được à? Chẳng lẽ anh chết nếu cưng chiều tôi một chút?" Bạch Tuấn nắm lấy bàn tay trắng nõn của cậu, đặt lên môi khẽ hôn. Ánh mắt hắn tha thiết ngắm gương mặt nghiêng xinh đẹp. Cậu đang nhìn vào màn hình, bỗng nhiên quay sang, hai ánh mắt chạm nhau. Môi Bạch Tuấn vẫn còn đặt trên mu bàn tay cậu, ánh mắt lại dừng lại nơi chân mày ánh mắt của cậu, mắt phượng môi đỏ. Trong mắt hắn tràn ngập dục vọng. "Tôi đâu có không biết sấy tóc. Sấy tóc thì có gì khó chứ? Tay tôi đâu có tàn phế. Đến cả sấy tóc cũng không làm được chắc." Bạch Tuấn giơ cổ tay lên khoe. "Tay tôi khỏe như thường. Tôi sợ anh làm hỏng mái tóc tôi cất công chăm sóc. Anh cứ làm chuyện gì mình giỏi là được rồi." Ẩn Nhi dứt khoát rời ánh mắt. "Cứ phải gây sự với tôi mới chịu sao?" Bạch Tuấn tỏ vẻ ấm ức. "Thì không phải em đang trong kỳ dâu sao? Chuyện anh giỏi thì giờ làm gì được chứ?" Ẩn Nhi rút tay lại. Ngày nào cũng thế, trong đầu toàn là mấy suy nghĩ đen tối vớ vẩn. Ẩn Nhi khinh thường liếc hắn một cái. Xuống giường, ánh mắt Bạch Tuấn vẫn dõi theo từng bước chân cậu. Ẩn Nhi đi vệ sinh một lát, trở lại liền tắt đèn trần, quay lưng lại ngủ. Bạch Tuấn lủi thủi đi ra phòng ngoài, chỉ mất 30 giây để sấy khô tóc, rồi lại ôm lấy Ẩn Nhi. Hắn biết rõ cậu vẫn chưa ngủ. Bạch Tuấn khẽ hôn lên vai cậu. "Trưa mai anh về nhà ăn cơm với em. Không cần lý do gì hết." Bạch Tuấn dụi mặt vào vai cậu. Vai của Ẩn Nhi mọc mầm mất rồi. "Ngày mai em phải đến công ty, ba em nói sẽ sắp xếp cho em một vị trí." Bạch Tuấn thật sự định đi làm sau khi kết hôn. Trước kết hôn là viên ngọc quý của nhà họ Ẩn, sau kết hôn lại đi làm công ty. Người ngoài sẽ nghĩ gì chứ? Bạch Tuấn thoáng lo lắng. Ẩn Nhi quay lưng về phía hắn, không thấy được lông mày hắn đang nhíu lại. Ngủ say rồi. Sáng hôm sau, Bạch Tuấn chờ trong phòng thay đồ của Ẩn Nhi, thấy cậu mặc áo sơ mi trắng, phối với váy bút chì màu hồng nhạt. Tóc dài hơi xoăn, gương mặt vốn đã xinh đẹp lại trang điểm nhẹ nhàng. Mang giày cao gót bước ra. Đúng chuẩn phong thái nữ cường nơi công sở. Bạch Tuấn đã suy nghĩ cả đêm, hắn cũng hiểu. Tâm trạng Ẩn Nhi muốn vào làm việc tại công ty nhà họ Ẩn. Dù cha vợ mới 45 tuổi, nhưng họ hàng đã bắt đầu dòm ngó tài sản nhà họ Ẩn. Họ cho rằng sau khi Ẩn Nhi lấy chồng, tài sản nhà họ Ẩn sẽ thuộc về họ. Cách nghĩ của họ vẫn còn dừng lại ở thời phong kiến. Nghĩ rằng chỉ có đàn ông mới có thể thừa kế gia nghiệp. Hắn chỉ là không muốn để Ẩn Nhi quá vất vả, vì trước giờ cậu chưa từng tiếp xúc với những thứ đó. Bạch Tuấn vỗ tay khen ngợi, "Vợ anh xinh quá. Nhìn là biết nữ cường nhân trong giới công sở rồi. Thay đồ thôi cũng phải chụp ảnh à?" "Bạch Tuấn, anh đừng có khoa trương quá." Bạch Tuấn bế bổng cậu lên. "Em đi giày cao gót không tiện xuống lầu đâu. Anh bế em tự đi được mà, em tự đi chậm lắm. Lỡ ngã thì sao?" Bạch Tuấn ôm chặt lấy cậu, ngửi thấy hương nước hoa thoang thoảng trên người Ẩn Nhi. Sau này nếu công việc có gì không hiểu,
Thì đến tìm anh, Ẩn Nhi ậm cho có lệ. Bạch Tuấn vui như mở cờ trong bụng khi bế cậu xuống lầu. Sau này Ẩn Nhi mới biết cấu trúc biệt thự, hóa ra trong nhà có thang máy. Nhưng đến lúc đó, Bạch Tuấn đã ôm cậu. Lên lầu xuống lầu không biết bao nhiêu lần, đúng là chó săn có tâm cơ. Tại văn phòng tổng giám đốc của tập đoàn Ẩn Thị, Ẩn Nhi ngồi ở vị trí tổng giám đốc, lười biếng xoay ghế da màu đen. Ông Ẩn đứng bên bàn làm việc nói, bảo bối, con thật sự muốn đi làm sao, mới cưới xong đấy nhé. Ẩn Nhi chống cằm lười biếng nói, em với Bạch Tuấn thì có cái gì gọi là tân hôn chứ, một chú rể ngủ chết dí ngay đêm động phòng, hừ. Đáng bị cho ra rìa. Bảo bối à, lúc còn trẻ, chuyện lãng mạn cần trải nghiệm thì cứ từ từ mà cảm nhận. Công việc không quan trọng đâu. Ba còn có thể làm việc 10 mấy 20 năm nữa. Ẩn Lý không nỡ để con gái cưng, phí hoài tâm sức vào công việc. Tuy phụ nữ cũng có thể có sự nghiệp riêng, nhưng con gái ông hoàn toàn có quyền tận hưởng cuộc sống. Chỉ cần con muốn, ông có thể trải sẵn con đường cho con. Ba à, nếu con không rèn luyện bản lĩnh, đám người kia cứ nhòm ngó nhà mình, hận không thể xẻ thịt uống máu, nghĩ tới đám anh họ là con tước, họ Hàn thì là cái thá gì. Trung tâm thương mại Dĩ Lạc ở phía nam thành phố, để con gái cưng của ba quản lý được không? Trước tiên con cứ thử xem sao. Không hợp thì đổi việc khác. Ẩn Lý biết cậu không ngồi yên được trong văn phòng, thà để cậu đi làm chuyện khác còn hơn. Vâng, cảm ơn ba. Ẩn Nhi đứng dậy nhường lại ghế tổng giám đốc, tâm trạng thoải mái rời khỏi văn phòng đi xuống lầu. Trong sảnh tầng trệt, Ẩn Nhi từ xa đã thấy họ Hàn cũng nhìn thấy cậu. Không đôi co với lễ tân nữa, chạy vội đến trước mặt cậu. Em gái à, họ Hàn gọi to, sao em lại tới công ty? Tôi đến công ty đấy. Tôi thích thì tôi đến thôi. Ẩn Nhi hứng thú nhìn hắn, anh họ, vừa rồi anh làm gì thế, định gây chuyện hả? Ẩn Nhi mỉm cười dịu dàng, giọng nói mềm mại đầy ẩn ý, thế tôi phải cho bảo vệ mời anh ra nhé. Tôi chỉ là, đêm cưới của em hôm đó tôi lỡ lời. Tôi tới muốn xin lỗi chú Ẩn. Không ngờ chú ấy lại không chịu gặp tôi. Em gái, em đến đúng lúc, đưa anh lên gặp chú đi. Ẩn Nhi cười nhạt, anh muốn xin lỗi chẳng phải nên xin lỗi tôi trước à? Bị ai đánh mà não bị thương rồi hả? Giờ lại càng ngốc nghếch hơn nữa. Họ Hàn nằm viện hơn 10 ngày. Vừa xuất viện hôm nay đã vội đi tìm Ẩn Lý, người thân có tiền siêu cấp. Còn có một cái cây dụng tiền sáng lấp lánh như thế. Không thể để mối quan hệ rạn nứt, Ẩn Nhi sớm muộn gì cũng là người nhà họ Bảo. Tốt nhất là thể hiện cho tốt trước mặt chú ấy, sớm muộn gì Ẩn Nhi cũng là người nhà họ Bảo. Về sau chỉ cần thể hiện tốt trước mặt cậu Bảo là được, biết đâu vị trí người thừa kế sẽ là của hắn. Tôi không rảnh đâu, bận lắm, còn ba tôi cũng bận, anh họ à, bệnh theo đuổi tôi của anh chưa khỏi sao? Về nhà mà dưỡng đi. Thấy hắn là Ẩn Nhi lại thấy bực, bảo vệ ở cửa luôn quan sát bên này. Thấy ra hiệu tay của Ẩn Nhi, lập tức khí thế hùng hổ đi tới. Họ Hàn bị hai bảo vệ cao to kẹp hai bên, kéo ra khỏi tòa nhà, hắn cũng không dám làm ầm lên. Chuyện còn dài. Hôm nay hắn nhịn. Ẩn Nhi bước ra khỏi tòa nhà, Trần Duệ che ô cho cậu, cẩn thận đi bên cạnh. Không để cậu bị nắng chiếu một chút nào. Tiểu thư, bây giờ chúng ta đi đâu ạ? Trung tâm thương mại Dĩ Lạc phía nam thành phố. Ẩn Nhi mỉm cười nhẹ. Ba tôi nói sau này để tôi quản chỗ đó. Trần Duệ à, tiểu thư nhà anh, sau này không chỉ biết ăn chơi nữa đâu. Tôi tin tiểu thư nhất định sẽ làm rất tốt. Trần Duệ kính cẩn mở cửa xe. Trong xe điều hòa đã bật, nhiệt độ vừa phải. Sau khi Trần Duệ lên xe, đưa cho cậu ly trà sữa caramel đã chuẩn bị sẵn. Dù là mùa hè, nhưng do đang kỳ kinh nguyệt, không thể uống lạnh. Ẩn Nhi nhấp từng ngụm nhỏ trà sữa. Bạch Tuấn gọi điện tới. Âm hồn không tan. Về nhà gặp là được rồi, gọi điện làm gì? Ẩn Nhi vừa càm ràm vừa bắt máy. Trần Duệ lái xe. Hai tay bất giác siết chặt. Bà xã, ngày đầu tiên đi làm cảm thấy thế nào? Anh rảnh lắm à? Ẩn Nhi mở miệng mắng phủ đầu. Bạch Tuấn vừa ra khỏi phòng họp đã vội vàng hỏi thăm tình hình của cô. Kết quả là tiểu thư chẳng buồn cảm kích chút nào. Đúng là canh trứng mặn vừa vô vị. Cho nên nếu muốn quấy rầy em thì chỉ cần em nói một câu thôi, anh sẽ lập tức tới tìm em chơi. Đau trứng thì đi chị đi, đừng tìm tôi. Ẩn Nhi cười khẩy. Toàn bộ trợ lý cấp cao sau lưng Bạch Tuấn đều được thăng chức.
thậm chí chẳng ai dám liếc trộm sắc mặt của anh. Tổng tài đúng là chẳng câu nệ tiểu tiết. Bạch Tuấn bước vào văn phòng, dầm một tiếng đóng cửa lại, chặn đứng hết thảy ánh mắt dò xét bên ngoài. Bác sĩ chữa không được, phải để đại tiểu thư chữa mới xong. Bạch Tuấn lười nhác ngồi xuống sofa. Đợi em hết kỳ kinh là chữa được ngay. Đồ lưu manh, cút. Ẩn Nhi dập máy. Trong văn phòng, Bạch Tuấn nghe tiếng tút tút. Hai vợ chồng mà lưu manh một chút thì sao chứ, chắc là do vợ anh ngại. Xấu hổ thôi mà. Bạch Tuấn thật sự muốn quay lại ngày cưới hôm đó. Anh thề sẽ không uống nhiều như thế, phù rể phù dâu là để chắn rượu cho họ cơ mà. Sao cuối cùng người uống nhiều nhất vẫn là anh? Tối đó Bạch Tuấn về nhà. Nhìn thấy cậu ngồi trên xích đu trong nhà kính. Đọc sách, mặc váy trắng. Tóc dài xõa vai, không biết đang đọc sách gì, nội dung ra sao. Anh hơi cau mày, ánh mắt có chút ngẩn ngơ. Thân thể Bạch Tuấn nhanh hơn cả đầu óc. Cứ thế mà tiến về phía nhà kính. Từng bước tiến lại gần Ẩn Nhi. Nhà kính anh làm riêng cho cậu ấy, rất hợp với cậu. Cậu cứ ngồi yên lặng trong đó. Giống như yêu tinh giữa hoa, tinh khôi, sạch sẽ, tựa như tiên dáng trần. Bạch Tuấn ngồi xuống bên cạnh. Vợ à, Ẩn Nhi giật mình. Anh đi không phát ra tiếng sao, giật hết cả mình. Cố tình hù em đấy, đọc gì mà chăm chú thật đấy. Bạch Tuấn liếc nhìn, là sách quản lý tài chính. Dù anh không thấy rằng, bắt đầu học bây giờ là quá muộn, nhưng liệu có cần tự làm khổ mình đến vậy không? Anh vẫn hy vọng sau khi kết hôn, Ẩn Nhi sẽ giống như trước, vô lo vô nghĩ, thoải mái hưởng thụ cuộc sống. Nhưng anh cũng tôn trọng lựa chọn của cậu. Không hiểu chỗ nào thì để anh giảng cho nhé. Không có thật. Anh thấy em nhíu mày mà. Ẩn Nhi lườm anh một cái. Là vì em đói đấy. Lần sau em sẽ không chờ anh về ăn nữa đâu. Được rồi, là lỗi của anh. Để vợ yêu phải đợi lâu rồi, để bụng vợ bị đói mất rồi. Bạch Tuấn giúp người lại gần. Ẩn Nhi đặt sách xuống, hai tay chống lên vai anh. Bạch Tuấn, em nghi ngờ nghiêm trọng là anh mắc bệnh gì đó. Thiếu tiếp xúc da thịt à? Sao cứ thích dính người suốt vậy? Đúng thế, anh có bệnh đó. Vợ mau cho anh ôm cái chữa trị đi. Không thì anh khó chịu lắm, cảm giác như có hàng vạn con kiến bò khắp người. Cồn cao như thiếu đốt, Bạch Tuấn ôm chặt lấy Ẩn Nhi. Khuôn mặt vùi vào ngực cậu. Đồ biến thái, lưu manh. Leo lên đầu người ta rồi đấy, buông ra. Đồ dơ bẩn nhà anh. Ẩn Nhi túm tóc anh. Muốn ôm thì ôm đi, anh làm gì vậy hả? Chưa cai sữa à? Bao nhiêu tuổi rồi? 24 rồi. Mũi Bạch Tuấn toàn mùi thơm dịu dàng. Ẩn Nhi túm tóc anh. Kéo mạnh vai áo, lồng ngực khẽ phập phồng. Ngột ngạt đến mức Bạch Tuấn không muốn rời đi. Nhưng nghe giọng Ẩn Nhi thì biết cậu thực sự nổi giận rồi. Bạch Tuấn ngẩng đầu đầy tiếc nuối. Ánh mắt đen sẫm nhuốm đầy khát vọng. Nhìn thẳng vào mắt cậu, giọng trầm thấp. Bảo bối. Ẩn Nhi giận dữ đẩy anh ra. Chỉnh lại quần áo xộc xệch rồi quay người bỏ đi. Nhưng mới đi được vài bước, Bạch Tuấn đã đuổi theo từ phía sau. Một tay ôm eo cậu, nhấc bổng lên. Anh phiền quá đi. Em tự đi được mà, còn trẻ thì anh phải ôm nhiều vào. Sau này già rồi, không bế nổi nữa. Bạch Tuấn thích ôm cậu. Vừa mềm mại vừa đáng yêu. Ẩn Nhi trợn mắt đầy bất lực. Bạch Tuấn đã quen với ánh mắt đó của cậu, không tức mà còn cười. Em cứ trân trọng đi. Người anh muốn ôm chỉ có mình em. Ai thèm, em có phải tàn phế đâu. Ẩn Nhi túm lấy áo sơ mi anh, đồ đê tiện, vô liêm sỉ. Bạch Tuấn thật lòng nghĩ rằng bản thân đúng là bỉ ổi từ trong xương tủy. Ẩn Nhi mắng anh, đánh anh, túm áo anh. Mà anh vẫn cười toe toét, cậu ấy chỉ đối xử như vậy với mình tôi. Tôi là duy nhất. Buổi tối Bạch Tuấn tắm xong. Tự mình sấy tóc. Lên giường liền dịch lại gần Ẩn Nhi. Bàn tay ấm áp xuyên qua lớp váy ngủ mỏng. Đặt lên bụng dưới của Ẩn Nhi, xoa nhẹ theo vòng tròn. Ẩn Nhi tựa vào đầu giường. Ánh mắt lướt qua. Lạnh lùng nhìn anh làm gì thế? Đến tháng rồi mà, anh xoa cho em. Không cần, Bạch Tuấn khựng lại. Hết đau rồi à? Hết đau là anh hết giá trị lợi dụng rồi. Hai, anh chỉ là công cụ thôi mà. Dù là công cụ thì Bạch Tuấn vẫn không bỏ tay ra. Ăn chút đậu hũ vợ mình thì sao chứ? Cả ngực cũng úp vào rồi còn gì. Ẩn Nhi nhếch môi đầy lạnh lùng. Đừng tưởng em không biết anh nghĩ gì. Anh đang xoa bụng cho em thật sao? Anh chỉ muốn lợi dụng em thôi.
He he he, bị vợ phát hiện rồi. Bạch Tuấn rúc lại gần. Thế em cho anh sờ một chút được không? Không cho, Bạch Tuấn biết ngay mà. Hỏi rồi thì chắc chắn bị từ chối, vậy sao còn phải hỏi? Cứ sờ luôn là được. Ẩn Nhi cảm nhận được bàn tay nóng rực đó. Đang lướt trên đùi cậu. Đầu ngón tay như lông chim. Ánh mắt anh nóng bỏng. Chăm chú quan sát phản ứng của cậu. Ẩn Nhi cũng rất thích thân mật nhỉ. Chạm nhẹ là mềm nhũn rồi, giọng nói cũng ngọt ngào, mắt thì mơ màng. Mặt còn đỏ lên nữa. Đến tháng rồi, anh yên phận chút đi. Ẩn Nhi nổi giận. Nếu anh không tôn trọng em thì... Ra phòng sách mà ngủ đi. Mới cưới bao lâu chứ? Đã bị đuổi ra khỏi phòng ngủ rồi. Phụ nữ thật nhẫn tâm. Không cho anh sờ, thì em sờ anh đi. Bạch Tuấn mặt dày không đỡ nổi. Túm lấy tay cậu đặt lên đùi mình. Ẩn Nhi sờ thấy toàn là lông chân. Càng thêm chán ghét. Bạch Tuấn vẫn không buông tay. Tay anh cứ miết trên đùi cậu. Đột nhiên, đùi anh đau điếng một cái. Bạch Tuấn kéo tay Ẩn Nhi ra khỏi chăn. Đầu ngón tay trắng nõn của cậu mở ra. Mấy cọng lông chân nhẹ nhàng rơi xuống. Đại tiểu thư, em giật tóc anh thì thôi. Giờ còn nhổ cả lông chân nữa. Đau chết mất, lông chân anh xấu quá đi. Ẩn Nhi rút tay lại. Khó chịu lau tay lên áo ngủ của anh. Xấu. Anh là đàn ông. Chẳng lẽ phải giống em, một cô gái yểu điệu như vậy, mà đi triệt lông toàn thân sao? Đùi trắng, chân trắng sạch bóng. Chẳng còn tí khí chất đàn ông nào nữa. Vậy là em thích kiểu đàn ông không có chút lông chân nào à? Vậy thì là thái giám rồi, Bạch Tuấn. Anh nhớ trong thái giám đâu có râu, không biết có lông chân không? Bạch Tuấn, nếu em thích anh thế nào em cũng thích. Em không thích anh, thì anh thế nào em cũng ghét. Ẩn Nhi cúi đầu nghịch điện thoại. Bạch Tuấn mặt ủ rũ đẹp trai rũ xuống. Đại tiểu thư bao giờ mới thích anh đây? Chẳng lẽ anh phải thay đổi bản thân? Thành kiểu đàn ông ôn nhu, nho nhã, nhưng như thế đâu còn là anh thật nữa. Nếu Ẩn Nhi thích anh vì lớp vỏ bọc đó, thì chẳng phải thật lòng. Bạch Tuấn tựa đầu vào thành giường thẫn thờ, vô thức nhìn, Ẩn Nhi đã bỏ điện thoại xuống. Nằm nghiêng ngủ rồi, Bạch Tuấn trằn trọc không ngủ được, nằm bên cạnh cứ xoay tới xoay lui. Lòng anh đầy tâm sự. Trong căn phòng tối hiếm hoi phát ra tiếng thở dài. Á, một cái tát đập thẳng lên ngực anh. Bạch Tuấn ngơ ngác. Em vẫn chưa ngủ à? Anh lăn qua lăn lại như cá chép vậy. Em ngủ thế nào nổi? Ẩn Nhi vung chân đá qua. Anh còn động đậy nữa thì ra ngoài ngủ đi. Bạch Tuấn ôm eo cậu lại, chôn mặt vào bờ vai cậu. Vợ yêu, vậy anh sẽ nằm yên. Ẩn Nhi đành thỏa hiệp. Miễn là anh không quậy như bị AIDS, cả đêm không yên. Thì cứ để ôm đi vậy, dù gì sớm muộn cũng bị anh ăn sạch sẽ. Ngủ ôm một cái thì có là gì, trước giờ đâu phải chưa từng bị ôm. Hai người ngủ một giấc ngon lành. Sáng hôm sau, Ẩn Nhi tỉnh dậy thấy Bạch Tuấn vừa tập thể dục xong, mặc áo ba lỗ đen. Trên người đẫm mồ hôi nhẹ, làn da trắng lạnh vì vận động mà đỏ lên. Anh tùy tiện vén áo lên lau mặt. Lộ ra cơ bụng rắn chắc từng múi. Anh cố tình chứ gì, không phải lần đầu khoe dáng trước mặt mình rồi. Thân hình đúng là đẹp, cơ bụng cũng quyến rũ thật. Nhưng mình đang kỳ dâu mà. Làm được gì đâu, Ẩn Nhi hơi thở khẽ khàng. Lúc anh đi đến gần, tai cậu đỏ lên nhẹ nhẹ, dậy sớm ghê ha. Bạch Tuấn cúi đầu, khóe môi nhếch lên cười đều. Đại tiểu thư, nếu em muốn anh ngủ nướng cùng thì lần sau nhớ nói trước, anh nhất định sẽ chiều. Đồ công công khoe đuôi, tự ảo tưởng quá rồi đó, ai thèm anh ở lại. Ẩn Nhi lướt ngang qua, nhưng cổ tay lại bị bàn tay đầy mồ hôi giữ lại. Ẩn Nhi nghiêng đầu, tránh ra đi tắm cái đã. Người đầy mồ hôi, còn kéo tay tôi nữa. Bạch Tuấn nghiêng đầu, này, em nói xem anh có nên đi triệt lông không? Cái gì Bạch Tuấn điên rồi sao? Ẩn Nhi liếc qua, nhìn xuống nửa người dưới vẫn mặc quần thể thao đen. Bỗng bật cười, cái gì đó? Em nói xấu thì anh đi xử lý thật luôn đó, không có thì chắc gì đã xấu. Thật ra cũng bình thường, cũng không phải là nhiều, đàn ông mà. Không có lông chân mới kỳ á, nhìn yếu ớt ẻo lả sau đó, trong mắt Ẩn Nhi ánh lên nụ cười không giấu nổi. Tối qua cãi nhau nói bâng quơ thôi mà. Chẳng lẽ tối qua xoay bên này lật bên kia, chỉ để nghĩ chuyện này sao? Đúng là trẻ con thật, tôi cũng nghĩ vậy. Như tôi đây mới gọi là gợi cảm. Bạch Tuấn vui vẻ,
Sớm muộn gì em cũng sẽ thích thôi, hứ, Ẩn Nhi hừ lạnh trong lòng. Thích cái chân lông lá của anh á. Có bệnh, đại tiểu thư. Kỳ dâu của em còn bao lâu nữa? Nguồn năng lượng dồi dào này của anh thật sự không nên lãng phí vào mấy món máy móc lạnh lẽo đó. Đồ tập gym á, muốn đem hết năng lượng dành cho vợ yêu thơm thơm mềm mềm đáng yêu. Một lần là 7 ngày cơ à, 7 ngày lâu vậy sao? Ra máu nhiều ngày như vậy, không sợ bị thiếu máu à? Tối nay phải bảo đầu bếp nấu cho đại tiểu thư món gì bổ máu mới được. Anh tin là mình nhịn được mà. Ẩn Nhi rút tay ra, ung dung bỏ đi. Bạch Tuấn bực bội vò đầu, nhịn. Coi anh là rùa nhẫn nhịn chắc. 7 ngày sau, xem anh có còn nhịn nổi không. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.